xảy ra đám cháy, các bạn nhỏ nên làm gì? Một trong các cách để thoát khỏi trong đám cháy đó là không được đứng thẳng mà phải cúi thấp người xuống sao cho khoảng cách của đầu và mặt đất càng gần càng tốt, và sau đó di chuyển tới lối thoát hiểm gần nhất. Việc này sẽ giúp các con hạn chế hít phải khói độc.